Đây là một trong những màn bắt ghen mà xem xong không phải thấy đã, mà thấy lạnh người. Không phải vì đánh đấm, mà vì cách người vợ nói chuyện, từng câu từng chữ đều cho thấy cô ấy đã nhịn quá lâu, và lần này là giới hạn. Thế tao hỏi mày nhá, từ mùng 1 tháng 9 đến bây giờ, chồng tao gọi điện cho mày, mày bảo là mày không liên quan gì đến chồng tao, sao mày lại nghe máy? Người vợ nói rõ, từ đầu tháng 9 đã biết có chuyện, đã từng gọi điện hỏi thẳng, và phía người phụ nữ kia cũng từng khẳng định không liên quan gì đến chồng chị. Nhưng cái kiểu không liên quan đó lại đi kèm với việc ngày nào cũng nghe điện thoại, nhắn tin, thậm chí còn rủ nhau đi chơi, đi hát. Nghe tới đây là đủ hiểu vấn đề không còn nằm ở hiểu lầm nữa rồi. Đến khi đối mặt trực tiếp, người vợ không đánh, không lao vào ngay, mà chọn cách ép nói chuyện. Nhưng càng nói thì càng lộ. Người thứ ba thì tìm cách né tránh. Chị tắt máy đi. Đéo tắt. Ngồi xuống đây nào. Chị tắt máy đi. Mày ngồi xuống nói chuyện. Chị người lớn, chị tắt máy đi. Tao đéo thấy đấy. Mày thích không? Hả? Tao bảo thế mày nói luôn đi, chồng tao nợ mày bao tiền? Liên tục yêu cầu tắt máy quay, trong khi người vợ lại nhất quyết không tắt vì cô hiểu, một khi tắt đi thì mọi thứ lại quay về lời nói không bằng chứng. Và cái cách cô ấy xoáy vào vấn đề tiền mới là thứ khiến người xem phải chú ý. Cô hỏi rất thẳng, nợ bao nhiêu tiền thì nói luôn đi. Bởi vì phía kia đang cố bẻ câu chuyện sang hướng nợ nần để hợp thức hóa việc liên lạc, nhưng người vợ không dễ bị dắt như vậy. Cô nói rõ, tiền của chồng cũng là tiền của vợ chồng, là mồ hôi công sức hai người gây dựng, nên nếu có chuyển cho người khác thì đó không phải chuyện riêng của chồng nữa. Đây chính là điểm mà nhiều người bỏ qua khi nói về ngoại tình. Nó không chỉ là phản bội tình cảm, mà còn dính trực tiếp tới tiền bạc. Một đồng mang đi cho người ngoài, nếu là tài sản chung, thì về bản chất là xâm phạm quyền lợi của người còn lại. Và nếu đi xa hơn, khi ra tòa, những khoản chi này hoàn toàn có thể bị lôi ra để xem xét khi phân chia tài sản. Không phải cứ tiền của anh là muốn cho ai thì cho, nhất là khi đang trong hôn nhân hợp pháp. Chồng tao gọi điện cho mày, mày bảo là mày không liên quan gì đến chồng tao, sao mày lại nghe máy? Chị nhá, thì nó đòi nợ em thì em không được à? Đòi nợ á? Mày nợ chồng tao cái gì? Mày nói luôn à? Nợ bao nhiêu tiền? Này, thế bây giờ chị cũng trả. Thế bây giờ nhá, chồng chị chuyển khoản cho em nhá, có bill đồng hàng nhá. Chị tắt máy đi. Đéo tắt. Ngồi xuống đây nào. Chị tắt máy đi. Mày ngồi xuống nói chuyện. Chị người lớn, chị tắt máy đi. Tao đéo thấy đấy. Mày thích không? Hả? Tao bảo thế mày nói luôn đi, chồng tao nợ mày bao tiền? Mày nợ chồng tao bao tiền? Chị tắt máy đi. Tao không tắt. Mày nói đi. Chị tắt máy đi. Tao không tắt đi. Bây giờ mày có muốn nói chuyện đàng hoàng không? Chị tắt máy đi. Tao không tắt. Làm sao? Nói chuyện đồng hàng cần để video làm gì chị? Tao muốn là video đây làm sao? Bây giờ tao muốn mày. Video để làm cái gì đã? Tao muốn mày hứa với tao ở đây là từ giờ chồng tao có gọi điện hay là liên lạc với mày, mày cũng không nghe mày nữa. Mày nói luôn đi. Hôm nay là ngày mùng 9. Mày nói luôn. Ở đây. Tắt máy đi. Mày nói đi. Chị đừng quay mặt em mà được. Mày nói đi. Chị em không giải quyết với chị nữa. Ok. Mày thích như nào? Thế chị thích như nào? Mày ngồi xuống đây mày nói chuyện với tao, mày kiểu gì ấy? Chị bỏ máy đi thì em. Tao đéo bỏ đây. Bây giờ tao muốn mày hứa ở đây luôn nhá. Chị không cần phải quay mặt em. Tao thích quay mặt mày thì làm sao? Hả? Mày ngủ với chồng tao mày có xin phép không? Hả? Chồng tao gọi điện cho mày, mày bảo không liên quan nữa, sao mày vẫn nghe máy hả? Chị nhá, ngày nào đâu có xem em có gọi tin nhắn này. Đâu mày mở ra tao xem. Mở tin nhắn ra tao xem. Có cuộc gọi. Xem đúng là kia đòi nợ không? Nhắn tin cho em bảo đi hát không? Chị xem không? Cái khác, mày bảo là chồng tao đòi nợ mày mà. Chồng chị gọi điện. Gọi điện thế thì mày nợ chồng tao bao tiền mày nói luôn đi. Mày nợ chồng tao thì mày phải nói vào đây để tao có căn cứ để sau này tao đòi chứ. Bây giờ sao mày không dám nói với tao? Chị chồng em nợ chồng chị, em có nợ chị đâu. Mày nợ chồng tao cũng là nợ tao, bởi vì tiền của chồng tao từ trước đến nay là hai vợ chồng tao gây dựng nhá. Một đồng mà tiêu cho mày ấy thì cùng đấy là công sức của tao hết, mày hiểu chưa? Tao có thể đâm đơn kiện mày và thằng đấy vi phạm, tao cho nó đi lộ tội hình sự luôn, còn loại mày ấy phải trả lại hết số tiền đấy nhá. Một đồng nó tiêu cho mày ấy đúng là mồ hôi công sức của vợ chồng tao hết nhá, chứ không có chuyện là mày nợ chồng tao, không phải nợ tao đâu. Mày nói luôn đi, mày nợ chồng tao bao tiền để chồng tao gọi điện cho mày đòi hả? Nói. Cái vấn đề là vấn đề em với chồng chị. Mày nói đi. Không phải vấn đề ai với chồng chị gì hết. Chị đừng chỉ ở mặt em. Tao cũng chỉ đây làm sao? Hả? Đấy là tiền mồ hôi công sức của tao. Còn nếu mày không nói tí tao đăng cái này lên mạng luôn nhá, để cho biết bộ mặt của mày xem như nào nhá. Tao đăng cả Vĩnh Phúc luôn, xem cái loại mày nợ tiền chồng tao, ngủ với chồng tao mà bây giờ dám nói là mặt vẫn còn căng căng lên và dám nói là
tao với mày với chồng tao là nợ không liên quan đến tao. Thằng này á không có cái gì đâu, từ lúc bắt đầu nó có tiền là vợ chồng tao trắng tay gây dựng lên. Một đồng chồng tao tiêu cho mày ấy thì đều... Người vợ cũng không ngần ngại nói luôn về chuyện pháp lý. Cô nhắc tới việc có thể kiện, có thể đòi lại tiền, thậm chí đẩy vụ việc đi xa hơn nếu cần. Nghe thì có vẻ nóng, nhưng thực tế không sai. Vì nếu chứng minh được hành vi ngoại tình gây ảnh hưởng nghiêm trọng, kèm theo việc sử dụng tài sản chung sai mục đích, thì hoàn toàn có thể trở thành bất lợi lớn cho người chồng khi xử lý ly hôn. Còn người thứ ba, nếu biết rõ tình trạng hôn nhân mà vẫn tiếp tục quan hệ và có liên quan đến tiền bạc, thì cũng không phải là đứng ngoài cuộc như nhiều người vẫn nghĩ. Quay lại diễn biến chính, điều đáng nói không phải là lời chửi, mà là cách người vợ từng bước dồn đối phương vào thế phải trả lời. Từ chuyện có liên quan hay không, chuyển sang có nghe điện thoại không, rồi cuối cùng là có nhận tiền không. Từng lớp một, không cần đánh vẫn khiến người kia không thể chối. Và khi bị ép tới cùng, người phụ nữ kia buộc phải hứa trước camera rằng sẽ không còn liên lạc nữa. Em đánh nó làm gì? Dở hơi à? Để em nhìn thấy à? Ôi chị ạ. Như thế nào? Từ giờ như thế nào? Nói rồi. Này. Đi ra ngoài này. Này. Từ giờ em không liên lạc. Anh đừng đứng ở đấy để nghe cộng đồng mạng người ta nhìn thấy cái mặt anh đang bảo vệ nó nhá. Mày chắc chưa? Em chắc ạ. Từ ngày hôm nay đó, ngày 9 tháng 9 năm 2025 Anh nhá. gái thôi, được rồi. Mày nói đi. Em tên là gì? Từ giờ hứa sẽ không bao liên lạc gì với anh Xuân nữa. Còn nếu mà liên lạc thì sao? Em tên là Giang, hôm nay ngày 9 tháng 9 2025. Em hứa không liên lạc với anh Xuân nữa. Từ giờ nếu mà liên lạc ấy, thì chị về nhà em cũng được nói cho bố mẹ em cũng biết cũng được ạ. Nhà đâu? Thế đơn giản quá này. Nhà đâu? Em ở Vĩnh Phúc ạ. Địa chỉ bao nhiêu Vĩnh Phúc? Rõ ràng ra. Anh địa chỉ rõ ràng lên. Em ở Tam Quan Đô Đảo Vĩnh Phúc ạ. Bố tên gì? Nói. Nghe thì tưởng là kết thúc, nhưng thực ra ai cũng hiểu đó chỉ là lời hứa trong thế bị ép. Cái đáng sợ nhất trong đoạn này không phải là ngoại tình bị phát hiện, mà là thái độ. Người vợ càng nói càng lộ ra một điều cô đã từng tin. Tin tới mức khi người khác cảnh báo, cô vẫn bỏ qua. Và chính cái niềm tin đó mới là thứ khiến cú sốc lần này nặng đến vậy. Ngoại tình không đau ở khoảnh khắc bị bắt gặp, mà đau ở chỗ nhận ra mình đã sai khi tin tưởng. Nhưng cũng phải nói thẳng, cách xử lý trong video dù dễ hiểu về mặt cảm xúc, nhưng lại đang đứng rất gần ranh giới nguy hiểm. Số nhà. Bố mày tên gì? Thì mẹ này nhá, còn nhá, tao nói với mày nhá, lần này chưa xong đâu. Lần này có thằng này ở đây, còn lần sau mày đi ra đường mày nghĩ là mày sẽ thoát à? Hả? Tao nói với mày luôn nhá, tao thuê một thằng shipper 5 triệu một tháng để bịt mẹ này, mày cứ ra khỏi nhà mày chết với tao. Mày có ở chung cư cả ngày được không? Hả? Mẹ mày nghĩ mấy chị em tao mày đéo xử lý được mày à hả? Mày lên mày dọa ai? Hả? Mày dọa ai? Những lời như dọa thuê người theo dõi, đe dọa ngoài đời, nếu thực sự xảy ra, thì câu chuyện sẽ không còn là đánh ghen nữa mà chuyển thành vấn đề pháp lý. Khi đó, người từ nạn nhân hoàn toàn có thể trở thành người vi phạm nếu hành vi vượt quá giới hạn. Đây là cái giá rất nhiều người không lường trước khi bị đẩy vào trạng thái mất kiểm soát. Còn về phía người chồng, nói ngắn gọn, không có cái gọi là lỡ. Từ nhắn tin, gọi điện, gặp gỡ, cho đến việc chuyển tiền tất cả đều là lựa chọn. Và mỗi lựa chọn đó đều kéo theo hậu quả. Không chỉ mất gia đình, mà còn có thể mất luôn quyền lợi về tài sản, quyền nuôi con và cả danh dự cá nhân. Đừng nghĩ ngoại tình chỉ là chuyện riêng tư, vì khi mọi thứ vỡ ra, nó kéo theo cả pháp lý, tài chính và xã hội. Còn người thứ ba, nếu nghĩ rằng chỉ cần không phải vợ là vô can thì quá đơn giản. Đã biết rõ người kia có gia đình mà vẫn bước vào, lại còn dính tới tiền bạc, thì sớm muộn cũng bị kéo vào vòng xoáy. Không phải lúc nào cũng bị xử lý bằng pháp luật, nhưng chắc chắn sẽ bị trả giá bằng cách này hay cách khác. Nên nhìn cho rõ, cái video này không phải chỉ là một màn bắt ghen. Nó là một chuỗi hệ quả, từ mất niềm tin, đến tiền bạc bị sử dụng sai, đến nguy cơ pháp lý nếu mọi thứ đi xa hơn. Ngoại tình chưa bao giờ dừng ở vui một chút, mà cái giá phải trả, đa số đều đến muộn nhưng rất đắt. Cảm ơn mọi người đã luôn ủng hộ và theo dõi kênh tin hôm nay. Đừng quên like và đăng ký kênh để xem thêm nhiều video hơn nha.